Đấu không? 1, 2, 3, 5, 6, 7, 4, 10, 13, 13, 13, 65 ngàn. 13, 65 ngàn. Đâu rồi? Châu. Không bạn nữa. Đã được bạn rồi mà. 13, 65 ngàn trong cái này đèn, thầy chơi. Chê đi, ta ơi. 3, 65 ngàn. Mãi bốn ngõ là quýnh mà. Đèn chắc là mình ngon quá. Chơi với bà tối chứ. Đủ bốn ngõ là đồng hàng rồi. À, 45, 50 cũng vậy. Giờ lấy loại. Một cỡ nữa lấy hai xì. Một bà nữa quá giả quá. Đó, tao cũng giả như vậy. Quýt người đẹp mà bình thường. Để bỏ nữa. Nãy 65 ngàn hả? 7, 8, 9, 10, 12. Lại nhiều. 12, 45 nhiều. Là 125. Lấy cam chẳng rồi. 12 lại nhiều. 24. 24, 65 nhiều. 12 là 60. Rồi nghỉ phải không? Nghỉ. À thôi. Ăn hai bàn nghỉ, ăn hai bàn rồi nghỉ. Vậy thôi, chậm mà. Thì tính ông chậm thôi. 7. Trời, 65 với 24 mà 100 ngàn. Đây 4 gì? 10. Chứ 5 ngàn cái tiền. 12 là 60. 12 là 60. 12 là 60. 65 ngàn, ngày với 24 thì sao? Bạn này 24. Chơi 5 ngàn mà sao có bạn tiền lẻ nữa. 5 ngàn. Chơi 2 ngàn. Bạn này 12 ngàn. Dạ, tôi vào quýt 5 ngàn, gỡ nợ nè. Tất cả nhiều hơn. Nhiều gì có 8 mấy ngàn. 85 ngàn. 8, 9 ngàn. Bớt còn có 25 ngàn, lấy con trăm ngàn chẳng. Có 8, 9 ngàn mà biết nợ được. Chơi nãy giờ chơi 5 ngàn mà. 5 ngàn hả? Chơi 2 ngàn. 5 ngàn. Bây giờ chơi 5 ngàn. Ôi chơi ăn gian kìa. Thôi nghỉ, nghỉ, nghỉ. Ôi gian nghỉ. Gian nghỉ, gian nghỉ. Nghỉ không chơi nữa. Chơi bạn. Nghỉ cho ông thích chơi. Nghỉ. Chơi không? Nghỉ cho ông thích chơi. Ôi nghỉ, bệnh cũng thuốc kìa. Nghỉ, nghỉ. Thôi không đủ rồi, thôi dầm mấy. Chơi 5 ngàn mà. 5 ngàn,
Đấy chơi 5.000 mà. Nó một bàn thôi, tôi nói hai bàn, ông hai bàn. 5.000, 5.000 10 ỏ là 50 có không? Cái tiền rẻ giao hòa luôn á. Không muốn làm. Thôi. Tiền gì rẻ chấp. Thôi. Chơi. Mấy chơi thua hai bàn luôn, nhục. Thua hai bàn luôn, nhục. Nhục. Có bà 5.000 quýnh hết này nghĩ nè. Thôi. Thôi thôi mẹ, đừng chơi nữa mẹ. Gãy, gãy, dẹp à. Gãy, gãy. Tôi giao mà tôi lấy tiền chẳng, tôi đâu có tiền ghé. Ăn rồi nghỉ cho ông tức. Rồi 5.000 một ỏ. Mà một bàn thôi, tôi mới kèm lại bàn nữa. Trời, một bàn á. Thôi, thôi, nghỉ rồi. Trời, nợ, lấy thôi, nghỉ rồi. Bà ship nghỉ rồi. Chơi không? Thôi, nghỉ vậy. Tức đi hoài à. Nghĩ gì cho mà nó ăn thắng tặng luôn. Hai tặng luôn. Chơi thì ghé.